Tâm kính chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay Tâm xin chia sẻ đến cả nhà một món bánh bông lan cơ bản. Món bánh rất phổ biến, ăn rất ngon và có thể dùng làm cốt bánh kem hay là bánh bông lan trứng muối. Cách làm thì rất dễ thực hiện. Bánh mềm mịn và đặc biệt là không bị xẹp sau khi nướng cả nhà nha. Cả nhà xem nè, bánh nở rất tốt, mềm mịn và độ đàn hồi bánh rất tốt. Bánh không bị xẹp sau khi nướng. Nào, Tâm mời cả nhà cùng Tâm thực hiện món bánh bông lan căn bản này nha. Tâm xin mời. Các nguyên liệu chính để làm bánh bông lan gồm có 6 quả trứng, 50g sữa tươi, 50g dầu ăn, 130g đường và 2 muỗng cà phê nước cốt chanh, bột mì 90g và bột bắp là 70g. Bên cạnh đó Tâm sử dụng đường vani và một chút xíu muối. Trước khi làm bánh thì Tâm sẽ mở lò nướng lên trước để cho lò được nóng. Bây giờ Tâm sẽ tiến hành làm bánh. Trứng thì Tâm sẽ tách ra để lấy lòng đỏ để riêng và lòng trắng để riêng. Để bánh của chúng ta dễ thành công hơn thì khi mua trứng chúng ta cần chọn những quả trứng mới nha. Tâm sẽ để vào trong lòng đỏ trứng gà này 1 muỗng cà phê vung đường vani, phần lòng trắng Tâm sẽ để vào trong đây 1/4 muỗng cà phê muối. Và bây giờ mình tiến hành đánh. Trước tiên thì mình sẽ đánh số nhỏ để cho muối tan. Sau khi muối tan thì chúng ta sẽ điều chỉnh ở mức độ đánh từ trung bình ạ. Khi chúng ta đánh đến bọt nó to như thế này thì chúng ta sẽ cho vào đây 2 muỗng cà phê nước cốt chanh. Sau khi cho nước cốt chanh vào lòng trắng trứng thì Tâm sẽ tiến hành làm lại giống như lần 1. Tâm sẽ đánh số nhỏ để nước chanh hòa quyện vào trong trứng. Sau đó thì Tâm sẽ tăng ở mức độ trung bình đến lớn. Sau một lúc đánh thì bây giờ đồng trắng mịn hơn và chúng ta đánh thêm một tí nữa. Bây giờ phần đồng trắng trông rất là mịn và chúng ta có thể cho đường vào. Đường thì Tâm sẽ cho vào nhiều lần, và khi cho đường vào thì Tâm sẽ đánh với cái tốc độ rất là nhỏ. Nếu bạn nào có đường bột thì có thể sử dụng đường bột, mình đánh sẽ nhanh hơn. Sau khi Tâm đánh cho đường tan thì Tâm bắt đầu điều chỉnh ở tốc độ lớn hơn. Nếu bạn nào sử dụng máy có 6 số thì có thể điều chỉnh ở mức số 5. Phần lòng trắng trứng bây giờ khá đặc và mịn hơn. Khi mình đánh thì tạo thành như những cái gợn sóng nhỏ nhỏ. Và Tâm sẽ tắt máy để kiểm tra thử xem được chưa cả nhà nha. Phần chớp của trứng vẫn còn rất là mềm. Tâm sẽ đánh thêm một lúc nữa. Sau khi đánh thêm được một lúc nữa thì phần tròng trắng bây giờ đã đạt rồi. Khi Tâm nhấc máy lên thì cái phần tròng trắng bây giờ nó rất mịn và cái phần đỉnh chớp rất là đứng. Tâm nghiêng qua cả nhà cùng xem. Do đây là loại bánh bông lan căn bản nên Tâm cũng sẽ làm rất là đơn giản. Sau khi lòng trắng đạt thì Tâm sẽ cho phần lòng đỏ vào để đánh. Khi cho lòng đỏ vào thì Tâm sẽ cho từng cái một
và đánh với cái tốc độ máy rất là nhỏ để cho lòng đỏ và lòng trắng hòa quyện vào nhau. Sau khi Tâm cho hết phần lòng đỏ vào thì Tâm đánh thêm vài giây nữa và Tâm sẽ cho phần dầu ăn vào. Khi cho dầu ăn vào thì Tâm vẫn giữ máy ở tốc độ nhỏ và Tâm đánh thêm vài giây để phần dầu nó được hòa quyện vào trong phần trứng. Bây giờ Tâm sẽ cho phần sữa vào luôn và Tâm sẽ đánh một lần nữa để hỗn hợp này được đều hơn. Sau khi vài giây đánh thì hỗn hợp khá là đều và bây giờ Tâm sẽ cho phần bột bắp và bột mì vào. Trước khi cho vào thì Tâm sẽ sử dụng một cái rây để mình rây lại. Tâm sử dụng rây như thế này thì phần bột mình rất là mịn và tránh được những cái tạp chất không mong muốn nó bị lẫn ở trong bột mà mình không biết. Khi Tâm cho bột vào trong hỗn hợp thì Tâm cũng sẽ chia ra nhiều lần. Làm như vậy thì phần bột và phần hỗn hợp sẽ được rất là đều. Và Tâm cũng sẽ sử dụng máy để đánh với tốc độ rất là nhỏ. Phần bột và phần hỗn hợp bây giờ khá là đều với nhau. Tâm sẽ tắt máy. Sau khi tắt máy thì Tâm sử dụng cái cây trộn bột để Tâm trộn lại bằng tay một lần nữa cho phần bột của chúng ta thật là đều. Khi trộn bột bằng tay thì Tâm chỉ trộn theo một chiều và trộn từ dưới lên trên như thế này. Phần bột được Tâm trộn khá là đều và bây giờ Tâm chuẩn bị khuôn để cho vào nướng. Khi nướng bánh, Tâm thường sử dụng loại giấy nướng cắt ra và lót vào khuôn như thế này. Khi Tâm lót như thế này thì lúc bánh chín mình lấy ra một cách rất là dễ dàng, không lo bánh dính vào trong khuôn. Sau khi cho bột ra khuôn thì Tâm sẽ sử dụng một chiếc đũa nhỏ để quậy theo một cái chiều hình tròn. Làm như thế này để bánh được vào khuôn được đều hơn. Sau khi sử dụng chiếc đũa nhỏ để quậy như thế này thì Tâm sẽ bưng cái khuôn bánh lên và gõ xuống thật là mạnh vài cái để cái phần bột nó xuống được cái khuôn bánh đều hơn. Khi nướng, Tâm sẽ chọn chế độ nướng lửa trên và lửa dưới. Nhiệt độ lò là 150 độ C, nướng trong vòng 50 phút. Phần nướng này rất là quan trọng vì nếu chúng ta chọn nướng nhiệt độ quá cao thì làm bánh nở lên rất nhanh và rất cao. Khi chúng ta lấy bánh ra khỏi lò tầm 5 phút thì bánh sẽ xẹp xuống ngay. Để lấy bánh ra dễ dàng sau khi nướng thì Tâm sẽ sử dụng giấy nướng để lót vào khuôn. Trường hợp nếu không có giấy lót vào khuôn thì sau khi nướng bánh chín, Tâm sẽ tắt lò và mở hé cửa lò để bánh trong lò thêm 10 phút nữa rồi lấy ra. Làm vậy bánh sẽ co lại và tróc, dễ lấy bánh ra khỏi khuôn hơn. Bánh của Tâm sau khi nướng rất là vàng, rất là thơm và lấy bánh ra một cách rất là dễ dàng, không lo bể bánh luôn. Để Tâm cắt thử bánh ra cả nhà cùng xem nha. Cả nhà xem nè, bánh nở rất tốt, mềm mịn và độ đàn hồi bánh rất tốt. Bánh không bị xẹp sau khi nướng. Tâm vừa chia sẻ đến cả nhà cách làm bánh bông lan cơ bản. Nếu thấy bánh ngon thì vui lòng bấm like và đăng ký kênh để đón nhận những video mới nhất của Tâm nha. Sau cùng, Tâm xin chúc cô bác, anh chị em và các bạn luôn vui, khỏe nha.